Xin chào các bạn, mình là Tùng. Hôm nay chúng ta tiếp tục phần 2 Kafka với Spring Boot buổi thứ 8 Scaling Consumer trong Consumer Group. Thì bài toán là Consumer chậm hơn so với Producer. Tức là với Producer thì mình sẽ Publisher một message trên giây thì Consumer xử lý mất 2 giây. Thì sau 10 giây thì 10 message đến và chỉ xử lý được 5. Thì Consumer sẽ không bao giờ bắt kịp được message và message luôn luôn tồn đọng vô hạn. Giải pháp là thì mình sẽ scale cái thằng Consumer trong Consumer Group thì mình sẽ tăng số lượng Consumer lên. Ví dụ là ở đây một message trên giây đúng không? Thì mình sẽ có hai Consumer hoặc 3 Consumer chẳng hạn. Thì nó sẽ xử lý được nhiều message hơn trên giây. Thì dẫn đến là mình luôn luôn giải quyết được hết các bài toán. Thì partition giới hạn số lượng consumer, thì như các bạn đã biết thì số lượng partition bằng số lượng consumer tối đa hoạt động trong một group. Thì thêm consumer mới thì Kafka sẽ tự động reassign partition revenant. Thì consumer thứ tư với topic với mình chỉ có 3 partition đấy, thì consumer đó sẽ ngồi chơi, sẽ không được chia các cái message cho nó. Thì chọn số partition ngay từ đầu thì phải tính toán đến khả năng scale của hệ thống. Thì ở đây mình sẽ có partition 1 thì sẽ được chỉ định cho consumer 1, partition 2 cái consumer 2 và partition 2 sẽ cho consumer 3. Thì khi đấy thì có một cái consumer mới thì nó sẽ không được phân công. Thì thêm consumer thì Kafka sẽ tự resize, tức là revenant chia lại các partition. Thì ví dụ là mình có 3 partition thì đồng thời sẽ chỉ có 3 consumer sẽ xử lý, và mỗi partition sẽ được xử lý bởi một consumer, và khi mình thêm một cái consumer mới thì nó sẽ không xử lý thêm được các cái message của các partition khác. Và vì sao trong các hệ thống nó sẽ ngại đổi số lượng partition về sau, thì hasKey sẽ bằng phần trăm số năm đường bằng sẽ đổi số partition là cái công thức đổi. Ví dụ như là mình có A1 vào partition 1 tăng 3 đến 5 partition thì nó sẽ chia lại hết, và message cũ sẽ nằm yên và message mới sẽ cùng key vào chỗ khác. Thế nên nó sẽ phá vỡ ordering theo các key đã có sẵn từ trước. Thì ở đây mình sẽ chuẩn bị các cái demo về việc là tăng số lượng consumer sẽ tăng số lượng xử lý của bài toán. Từ đây mình sẽ tạo ra các Docker file và mình sẽ tạo ra biến môi trường broker để ghi đè lên cái thằng Swing Kafka Bootstrap server này. Thì mình sẽ có message processing time giảm đập cái consumer bị chậm. Và thứ hai là mình sẽ có cái thằng Maven Clean Backit để mình sẽ build các cái Docker, và mình có hai file config cho Docker Compose, đấy là Kafka Cluster và Producer Consumer. Thì mình sẽ demo bằng cách là mình sẽ scale bằng thằng Docker Compose. Thì thằng Producer sẽ sinh ra các số tương tự từ 1, 2, 3 mỗi giây và chia đều cho 3 topic partition. Thì mình sẽ có processing time thì sẽ bằng 2 giây cộng với một consumer, và mình sẽ scale theo số lượng consumer. Ví dụ là consumer 1 thì giữa hai partition vẫn đuối đúng không? Thì mình scale lên 3 thì mỗi consumer một partition thì sẽ theo kịp cái run time, và lần thứ tư thì mình sẽ scale lên 4 consumer để biết được là một cái thằng consumer sẽ không được gán các partition nào. Thì đây mình sẽ bắt đầu. Bây giờ mình sẽ chạy cái thằng Docker Compose lên.
đây mình sẽ tạo ra một cái thằng Kafka. Đây mình sẽ tạo một cái producer, một cái consumer. Thì thì bây giờ mình sẽ chạy code đầu nữa, mình sẽ build các cái file ra cho cả hai ứng dụng, tức là mình sẽ cho cả consumer và producer. Đó, nó sẽ build Docker file cho cái thằng producer. Tiếp theo thì mình sẽ có Docker file cho thằng consumer. Thì ở đây mọi người xem nhé, thì nó đã chạy các cái Kafka cho mình này, Kafka buổi thứ 8 này, một cái producer, một cái consumer. Thì đây các bạn có thể mình sẽ bật một cái lên để mình xem log ấy. Đấy, đây nó sẽ xử lý xong rồi. Đây sẽ chỉ có một consumer được xử lý đúng không? Đấy, nó sẽ gán, nó có sẵn partition này. Tiếp theo thì mình sẽ tạo ra một cái consumer mới. Đây, mình tạo consumer thì sẽ được gán cho một cái thằng consumer sẽ được gán cho thêm một cái, xử lý thêm một cái partition nữa. Đó, và nó bắt đầu nó xử lý. Đây, nó sẽ sinh ra một cái consumer mới. Và tiếp theo thì mình sẽ scale lên thành, mình sẽ có ba consumer với 3 partition đúng không? Đó, thì sẽ được gán lại đúng không? Đó, thì nó gán một partition cho một cái sequence number, tức là một cái instant của cái service này đúng không? Đây, ví dụ consumer 1, consumer 2, consumer 3 thì mỗi cái nó sẽ được gán xử lý cho một cái partition. Tiếp theo thì mình sẽ tạo thêm một cái instant service nữa và 4. Thì lúc này mình sẽ kiểm tra nốc. Đấy, nó sẽ được gán đúng không? Nó sẽ gán và có một cái consumer đã vượt qua số partition mà nó sẽ không được gán cho một instant nào, và nó sẽ ngồi đây và nó sẽ không xử lý gì cả. Đó, thì đó là cái số lượng mà dù mình có tăng thêm, mình có 3 partition mà mình có tăng thêm số lượng consumer thì nó sẽ không giúp cho tăng tốc độ xử lý nữa. Thì như các bạn đã biết đấy, vì sao mà sau này kẻ tăng partition cũng không được ấy. Bởi vì là cái thằng routing ấy, theo key nó sẽ là h key phần trăm số partition đúng không? Đổi số partition là đổi mẫu số, và message cũ vẫn nằm yên một chỗ, và message mới cùng với key nó sẽ rơi vào sang các cái partition khác ấy. Thứ tự theo key sẽ vỡ. Nếu mà ordering quan trọng thì hãy chốt partition ngay từ đầu và tính dư ra nhu cầu scale tương lai. Thì một số chi tiết nếu mà không có thì demo này vô nghĩa, thì các bạn trong producer ấy, thì các bạn phải bật cái để mình trong producer thì các bạn phải bật một cái gọi là round robin partitioner ra. Đây, đây thì các bạn phải bật cái round robin partitioner. Thì partitioner mặc định của Kafka là sticky ấy,
message không có key thì sẽ bị dồn hết vào một partition cho tới khi đổ số lượng byte. Và với một message với vài byte mỗi giây thì cả buổi mà chúng ta demo thì nó sẽ cũng không có, nó sẽ không phân đều ra các partition, mà mình sẽ phải dùng cái round robin này thì nó sẽ chia đều. Còn đâu nếu mặc định của nó là sticky ấy, sticky partitioner ấy, thì nó sẽ chia hết ra một partition, sau khi để đổ số lượng byte thì nó sẽ chuyển sang cái khác. Ok, xin chào các bạn. Hôm nay thì chúng ta đã kết thúc cái buổi demo về việc tăng số lượng instant, có thể tăng số lượng instant consumer lên thì nó sẽ xử lý cái bài toán đấy. Thì cái này nó sẽ ứng dụng cho các cái việc liên quan đến thằng microservice ấy. Thì mình muốn xử lý nhiều dữ liệu lên thì mình sẽ có thể tăng cái instant consumer lên, thì nó sẽ xử lý các cái bài toán giúp mình. Và các bạn phải nhớ là phải tính toán đến số lượng. Sau này scale ấy thì sẽ phải set up các cái số lượng partition ngay từ đầu. Xin chào các bạn, mình là Tùng. Thì mình sẽ kết thúc buổi này ngày hôm nay, thì chúng ta sẽ tiếp tục buổi sau. Thì buổi sau mình sẽ xử lý các vấn đề liên quan đến xử lý về handling các cái lỗi retry và recovery.